Xin chào tất cả khán giả của TEDx. Mình là Xuân Trường. Mọi người thường biết đến mình là một cầu thủ bóng đá chuyên nghiệp và hiện tại thì mình đang chơi bóng cho câu lạc bộ bóng đá Hải Phòng. Trước tiên thì mình xin được chia sẻ một chút cái cảm nghĩ của mình. Mình cảm thấy rất vinh dự khi nhận được lời mời tham gia chương trình này. Mình có xem được một số video của những khách mời khi tham gia TEDx và mình luôn phải trầm trồ với khả năng diễn thuyết của tất cả mọi người. Cho nên mình cảm thấy khá là e ngại khi tham gia chương trình này vì mình vốn rất sợ khi phải đứng nói trước đám đông như thế này. Và hơn nữa đây là một chương trình rất lớn quy tụ những gương mặt có sức ảnh hưởng rất lớn tới cộng đồng. Cho nên mình càng cảm thấy mình thật nhỏ bé. Tuy nhiên thì cùng lúc đấy mình lại có một cái suy nghĩ là mình muốn thử thách bản thân mình. Mình hay tự hỏi bản thân mình trước đó là đến một ngày nếu như mình có cơ hội được tham gia chương trình này thì không biết là mình có thể làm tốt được hay không. Những câu chuyện mà mình chia sẻ thì có mang lại giá trị gì cho mọi người hay không. Cho nên đối với mình thì đây là một cái thử thách cho chính bản thân mình. Và việc được đứng trên sân khấu, một sân khấu uy tín như sân khấu của TEDx là điều mà mình muốn được trải nghiệm. Và để bắt đầu câu chuyện của mình thì mình xin được chia sẻ câu chuyện liên quan đến sự nghiệp bóng đá của mình. Cho những ai đã xem mình thi đấu thì có thể mọi người rất dễ dàng để nhận ra mình không phải là một cầu thủ toàn diện. Mình có những điểm mạnh nhất định và bên cạnh đó cũng là những điểm còn hạn chế so với những người đồng đội khác. Mình có thể tự nhìn nhận mình là một cầu thủ có tố chất kỹ thuật, khả năng quan sát tốt và có khả năng tung ra những đường chuyền bóng với độ chính xác cao. Tuy nhiên thì ngược lại, mình lại bị hạn chế ở khả năng di chuyển nhanh nhẹn và linh hoạt. Mình cũng không phải là mẫu cầu thủ có cơ thể cơ bắp hay một cơ thể đầy sức mạnh để phục vụ cho việc va chạm và tranh chấp tay đôi trên sân. Khi nhìn rộng ra cuộc sống bên ngoài thì mình thấy có khá là nhiều điểm tương đồng. Thời đi học thì không phải ai cũng có thể học giỏi đều tất cả các môn học ở lớp. Rồi sau này lớn lên khi đi làm thì không phải ai cũng làm giỏi ở bất kỳ cái vị trí nào mà ở trong một tổ chức hay trong một doanh nghiệp. Và trong bóng đá cũng vậy, không phải ai cũng có những khả năng toàn diện như những tượng đài bóng đá là Cristiano Ronaldo hay Lionel Messi. Và mình nhận ra là ai cũng có những điểm mạnh và những điểm yếu của riêng mình. Và khi còn là một cầu thủ trẻ thì mình được tập luyện, mình được chơi bóng bên cạnh những người đồng đội, bên cạnh những huấn luyện viên có chung một triết lý bóng đá vốn rất phù hợp với những tố chất, những điểm mạnh của mình. Và đó cũng là thời điểm mà cái tên Lương Xuân Trường được mọi người công nhận, được mọi người biết đến. Và sau này khi lớn lên thì mình đã phải bước ra khỏi vòng tròn an toàn đó. Mình có cơ hội được làm việc với nhiều huấn luyện viên khác nhau, mình có cơ hội được tiếp xúc với nhiều thứ triết lý bóng đá khác. Và một trong những triết lý bóng đá mà nó khác biệt hoàn toàn so với cái tố chất, so với cái điểm mạnh của mình, đó là một thứ bóng đá thiên về sức mạnh và tốc độ nhiều hơn. Thì khi làm việc với những huấn luyện viên, khi làm việc với những triết lý bóng đá như vậy thì bởi vì thời điểm đó mình còn là một cầu thủ trẻ, mình rất sung sức, mình nghĩ là mình có thể làm được tất cả mọi thứ, mình có thể thay đổi bản thân mình có thể cố gắng để biến những cái điểm yếu của mình thành những điểm mạnh. Nói chung là mình ép bản thân mình phải thay đổi theo những gì mà huấn luyện viên yêu cầu và theo những cái triết lý bóng đá khác với cái tố chất, khác với cái điểm mạnh của mình, mặc dù đó không phải những cái sở trường của mình. Và mình đã gặp cái nguy cơ rất lớn, đó là nguy cơ đánh mất chính bản thân mình. Ở trong một số thời điểm thì vì quá ám ảnh với việc biến tất cả những cái điểm còn hạn chế của mình thành những điểm mạnh mà mình đã quên mất những vũ khí lợi hại của mình là gì. Và câu hỏi đặt ra ở đây là mình có thực sự cần phải thay đổi hay không, trong khi những điểm mạnh, những cái điểm sở trường của mình đã mang lại cho mình những thành công nhất định. Và vậy tại sao mình không tập trung để phát huy những cái điểm mạnh đó, phát huy những cái vũ khí này? Và khi trưởng thành hơn, khi có nhiều kinh nghiệm hơn, mình biết được, mình hiểu bản thân mình hơn và mình biết được là điểm mạnh của mình là gì, điểm yếu của mình là gì, thì khi đó mình sẽ chọn không ép bản thân mình phải thay đổi như lúc trước nữa,
mà tập trung vào phát huy những vũ khí này, bởi vì đây là những điều mà mình có thể làm tốt và hiệu quả nhất. Một câu chuyện khác mình muốn chia sẻ với mọi người là sau giải đấu U23 châu Á tại Thường Châu, Trung Quốc năm đó thì tụi mình đã được mọi người biết đến nhiều hơn, được quan tâm nhiều hơn. Và trong cái khoảng thời gian đó thì sự kỳ vọng của người hâm mộ đối với lứa cầu thủ này là rất lớn. Và trong cái lúc sự kỳ vọng đang rất lớn như vậy thì mình lại đưa ra một quyết định khởi nghiệp kinh doanh bằng một dự án y tế về phục hồi chấn thương thể thao. Chính vì những sự kỳ vọng lớn như vậy thì mình có những cái câu hỏi cho bản thân mình ở thời điểm đó. Cái quyết định này của mình liệu có đúng hay không? Liệu cái công việc liên quan đến kinh doanh này nó có ảnh hưởng đến việc chơi bóng của mình tại thời điểm đó hay không? Rồi là người thân, bạn bè, người hâm mộ sẽ nghĩ gì, sẽ phản ứng như thế nào về cái quyết định của mình? Cùng lúc đó thì những câu hỏi lớn hơn ở bên trong mình đã thôi thúc mình để đi đến cái quyết định. Đó là những câu hỏi kiểu như nếu mình không làm bây giờ thì khi nào ở Việt Nam mình mới có một trung tâm phục hồi chấn thương chuẩn quốc tế cho người Việt? Và không may là nếu như chính bản thân mình gặp phải một chấn thương nặng như hồi năm 2019 thì chẳng lẽ mình sẽ lại phải sang Hàn Quốc để điều trị, để tập phục hồi một thân một mình trong suốt 6 tháng ở bên đó hay sao? Cho nên mình đã đi đến quyết định phải thu xếp tất cả mọi thứ thật ổn thỏa trước khi chính thức thực hiện dự án này, từ việc chọn ra ai sẽ là người đồng hành cùng mình, ai sẽ là người thay mình vận hành trung tâm trong lúc mình tập trung thi đấu bóng đá, tất cả những việc liên quan đến dự toán tài chính, tất cả những việc liên quan đến quản trị rủi ro. Nói chung là tất cả những điều cần có của việc thành lập một doanh nghiệp thì mình đều phải cố gắng thu xếp làm sao cho ổn thỏa trước khi chính thức đưa ra quyết định. Và những câu hỏi kiểu như là mình có đang làm gì sai hay không, cái quyết định của mình có liên lụy, có ảnh hưởng đến ai hay không, và nếu như không may cái công việc kinh doanh của mình không diễn ra một cách suôn sẻ thì có ai khác phải chịu trách nhiệm cùng với mình hay không. Và khi tất cả những câu trả lời đều là không thì mình cảm thấy là không còn gì phải đắn đo, không còn gì phải lo ngại nữa. Mình đã quyết tâm bắt tay vào thực hiện dự án đó, bởi vì chính mình là người đưa ra quyết định và cũng chính là mình là người sẽ chịu trách nhiệm cho quyết định của mình. Thì mình nghĩ là tất cả những lời chỉ trích, những lời đánh giá hay sự kỳ vọng của một ai đó thì cũng không còn quan trọng nữa. Câu chuyện tiếp theo thì mình muốn mượn một câu chuyện của một người đồng đội của mình. Năm 2022 mình có chuyển đến chơi bóng cho câu lạc bộ Hải Phòng và mình có quen một người đồng đội mới là Martin Lò. Cầu thủ này là một cầu thủ sinh ra tại Úc, là Việt kiều, đang chơi bóng tại Việt Nam. Martin trở về Việt Nam vào 4 năm trước để thử sức tại môi trường bóng đá Việt Nam, và bạn đã cố gắng rất nhiều để được công nhận. Và ngay sau 1 năm đầu tiên thì bạn đã đạt được những thành công nhất định. Bạn với phong độ rất cao cộng với sự ghi nhận từ giới chuyên môn thì bạn đã được triệu tập vào đội U23 Việt Nam, và kể từ đó trở đi danh tiếng của bạn cũng tăng dần lên. Những hợp đồng quảng cáo, những lời mời từ các nhãn hàng cũng từ đó mà nhiều hơn. Và thậm chí bạn còn được mời sang Nhật để thử việc tại một câu lạc bộ đang chơi ở J-League. Nhưng sau suốt những quãng thời gian trong cái khoảng thời gian mà cái công việc bóng đá của bạn đang diễn ra rất thuận lợi thì bạn lại cảm thấy có một điều gì đó còn thiếu. Thì mãi đến sau này thì bạn nhận ra là trong suốt khoảng thời gian đó bạn chỉ đang cố gắng để đánh đổi tất cả mọi thứ cho cái mục tiêu, cho cái mong muốn thành công của mình trong lĩnh vực bóng đá, và bạn quên mất là bạn đã mất đi chính mình, bạn không hề cảm thấy hạnh phúc. Và bạn có kể với mình là sau 3 năm chơi bóng tại Việt Nam thì đến thời điểm hiện tại bạn đã không cố gắng để biến mình trở thành một phiên bản khác nữa, mà đã đến lúc bạn dừng lại. Bạn tự hỏi bản thân mình là liệu là mình sẽ phải cố gắng để tỏ ra là mình đang ổn đến khi nào nữa, và đã đến lúc phải trở lại là chính con người của mình trước khi quá muộn.
Để đạt được những thành công trên như mình vừa kể thì Martin đã phải thay đổi rất là nhiều tất cả những thứ liên quan đến chuyên môn bóng đá. Lối chơi bóng đá của bạn rất khác so với những gì mà huấn luyện viên yêu cầu, nhưng vì để đạt được thành công bạn chấp nhận tuân thủ theo những yêu cầu của huấn luyện viên 100%, rồi là những cái thói quen sinh hoạt trong hàng ngày, những sở thích, một cái tư duy khác biệt đến từ một đất nước có nền văn hóa rất khác so với Việt Nam chúng ta, bạn cũng giấu đi, bạn không muốn bộc lộ ra những điều đó vì bạn sợ là có thể mình sẽ trở nên khác biệt, có thể mình sẽ bị xa lánh và có thể mình sẽ bị mọi người nói là mình đang bị mắc bệnh ngôi sao. Cho nên Martin đã quyết định là từ nay mình sẽ sống đúng với những gì mình có, mình luôn là chính mình và làm những gì mình thích. Còn những việc khác, những việc xung quanh mọi người nghĩ gì thì cũng sẽ không còn quan trọng nữa. Qua câu chuyện của Martin thì mình như được truyền thêm cảm hứng để có thể tự tin, để có thể dũng cảm hơn để theo đuổi những gì mà mình luôn mong muốn từ trước đây. Martin chia sẻ với mình về một phong cách sống KO, viết tắt của cụm từ Keep It 100. Tạm dịch ra là đây là một phong cách sống để cố gắng để luôn trở thành chính mình, luôn là một phiên bản chân thực nhất và tự hào về những gì mà mình có. Trước khi lên đường đến Huế tham gia chương trình này thì Martin có nhắn cho mình một đoạn mà mình cảm thấy rất tâm đắc. Đó là thành công là điều mà mọi người đánh giá chúng ta về những gì mà họ nghĩ, họ đã thấy chúng ta đạt được. Tuy nhiên thì chỉ bạn mới có thể quyết định thế nào là thành công cho chính mình. Và đôi khi mọi người có thể nói rằng tôi sẽ thất bại với tư cách là một cầu thủ bóng đá, hoặc tôi sẽ thất bại với tư cách là một nhà kinh doanh. Nhưng tất cả những gì mà tôi biết là tôi muốn giành chiến thắng trong cuộc sống và cuộc đua đến hạnh phúc. Thành công và sự thỏa mãn mà tôi biết bây giờ không còn là cuộc đua mà mọi người đang chạy nữa rồi. Có thể mình và Martin chưa phải là những hình mẫu của sự thành công, chưa phải là hình mẫu của sự nổi tiếng, nhưng mà việc được là chính mình, việc được làm những điều mình thích mỗi ngày, việc được trở thành phiên bản chân thực nhất, không cố gắng để trình diễn, không cố gắng để trở thành bất kỳ một phiên bản nào khác đã là một sự thành công với chính bản thân tụi mình rồi. Và tụi mình thật sự muốn kiến tạo nên một cộng đồng KO để từ đó lan tỏa phương châm sống này đến nhiều người hơn. Tụi mình đang cảm thấy thực sự hạnh phúc với những gì mà mình có, đang rất tự tin với khả năng của chính mình. Và vậy thì không biết là các bạn đã sẵn sàng để thực hiện điều này của chúng mình hay chưa? Mình nghĩ đã đến lúc là chúng ta phải thoát ra khỏi sự kỳ vọng của mọi người, thoát ra những định kiến đã có từ trước để trở thành chính con người các bạn. Và mình thấy là chúng ta cũng giống như cố đô Huế vậy. Đây là một thành phố đang thay đổi mỗi ngày, phát triển không ngừng. Dấu hỏi đặt ra là vậy thì thành phố này liệu có giữ được những cái nét văn hóa đặc trưng lâu đời hay không? Mình tin là tất cả những con người nơi đây sẽ luôn biết cách để vừa thay đổi, vừa chấp nhận những thứ mới mẻ và vẫn giữ nguyên được những cái giá trị cốt lõi đó. Và bài nói của mình xin được kết thúc tại đây. Xin cảm ơn người lắng nghe.